Bài viết của nhạc sĩ Tuấn Khanh có tựa đề Tác giả Ngày Xuân Vui Cưới Qua Đời Vì Covid-19. Ca sĩ Quốc Anh, gương mặt quen thuộc trên các chương trình ca nhạc hải ngoại vào thập niên 80, đã qua đời vào trưa 29 Tết giờ Hoa Kỳ, không kịp đón giao thừa năm Tân Sửu. Đời sáng tác của ca sĩ Quốc Anh lừng danh với bài hát Mùa Xuân Vui Cưới. Bài hát đã lan từ hải ngoại về đến Việt Nam và trở thành một trong những bài hát được ví von là nhạc cưới quốc dân. Hầu như đám cưới nào ở miền Nam, người ta cũng nghe bài hát này, đặc biệt là vùng thôn quê, do giai điệu vui nhộn, ngôn ngữ chân chất, quen thuộc. Ô vui quá xá là vui, nhà trai bên gái ai nấy cũng thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng, tô thắm cho ngày vui. Ca sĩ Quốc Anh, sinh năm 1949, là con của một quân nhân Pháp cùng một phụ nữ người Việt. Năm 1968, khi mới 19 tuổi, ông tình nguyện vào quân đội, phục vụ trong sư đoàn 7. Năm 1975, ca sĩ Quốc Anh bị kẹt lại ở trong nước, cho đến năm 1977 thì được cho hồi hương về Pháp theo quốc tịch gốc. Ở Pháp, ca sĩ Quốc Anh sinh hoạt trong cộng đồng người Việt nhiều năm, cho đến năm 1983 thì ông chính thức xuất hiện trên các băng hình của Trung tâm Thúy Nga Paris với những ca khúc Tình Có Như Không của Trần Thiện Thanh, Hoa Cài Mái Tóc của Thông Đạt. Cuối thập niên 80, ông chuyển đến định cư tại Hoa Kỳ vì nơi này môi trường sinh hoạt ca nhạc sôi nổi hơn ở Pháp. Sở hữu một giọng hát nhẹ nhàng cũng như tính cách luôn mềm mỏng với bạn bè khiến cho cuộc đời ca hát của ca sĩ Quốc Anh luôn được người quen, bạn bè yêu mến. Vài lần tôi ngồi cùng anh ở cà phê Lily Bakery, một chỗ ngồi quen thuộc của những người Việt hoài niệm tại Cali, có hỏi anh về việc anh ít đi hát ở bên ngoài, cũng như lặng lẽ rút ra khỏi thị trường âm nhạc, vốn là niềm đam mê của anh. Quốc Anh cười hiền lành. Vì bây giờ người đi hát phải đóng thêm nhiều vai quá, tôi làm không được. Ít trò chuyện với báo chí và cũng không chủ trương mở rộng giao tiếp, ca sĩ Quốc Anh chỉ để lại duy nhất lời bàn về mình là giai điệu chúc duyên lành cho đôi lứa vang lên khi đôi trẻ tìm đến niềm vui.
mang vết thương chưa lành, vết thương và tôi đi tìm. Cơn gió vỗ về mơn man, trở về miền dĩ vãng. Những ước mơ âm thầm cứ khơi cháy trong lòng tôi như ngọn đèn chạy dần.